ơi. ơi 200 mơ. Thôi đấy, 200 mơ. Mơ tẹt mơ luống nó ôi được trò vào đây mơ cân nó bị cá này à thôi đi uống xịt chết à thôi ô tẹt ôi chơi nhặt quỷ à thù ma chặt lo chúng ma lại đang trâu tăng bình cá luôn phi với sạt này cái trâu trận chấm vui còn duyên chấm cái đai sân mơ chặt thế này ui thì khám ấy làm ơi mà sụp lót thôi cùng khám cùng khám ấy cùng khám vô đằng chấm ấy vô tận ná đi ô sạt đó lắm nè đây tổ với nha tục chó là ó bàn muối nha có vừa này chạy ổng nước tiết à sạt đi một đỉnh nước sợ việc bạc bát tiết đấy còn dạ một đáy đỉnh nước tấu à